Hello, chào tất cả các bạn. Rất vui khi được gặp lại các bạn trong video ngày hôm nay. Thực sự những tuần vừa qua thì mình quá bận cho nên là mình không thể nào ra video đều đặn dành cho các bạn được. Mình cũng không có phân tích về những diễn biến trước thềm giai đoạn 2 mùa giải MotoGP 2025. Các tay đua MotoGP cũng đã tựu trường, giống như là trong vòng 3 tuần nữa thì các bạn học sinh cũng sẽ vào lớp mới, vào trường mới, gặp gỡ thầy cô, bạn bè. Thì sau kỳ nghỉ hè thì các tay đua MotoGP cũng quay trở lại đường đua, là trường học cũng là trường đời của mình. Khi mà trở lại với Red Bull Ring thì chúng ta có rất là nhiều điều để nói. Đây là một trường đua sinh ra để dành cho Ducati. Chỉ có 2 chặng đua kể từ khi mà Red Bull Ring quay trở lại lịch thi đấu MotoGP là KTM giành chiến thắng, đó là chiến thắng của Miguel Oliveira và chiến thắng của Brad Binder. Nhưng mà trong tất cả những cuộc đua còn lại thì lúc nào cũng là một chiếc xe Ducati đứng ở trên đỉnh podium. Chúng ta cảm thấy đây giống như là sân sau của Ducati vậy. Ngoài Mugello hay là ngoài Misano, những cái sân Ý thì người ta hay gán ghép vào đó là sân nhà của Ducati. Nhưng mà ở Áo cũng có một sân được sinh ra, được xây dựng để dành cho những chiếc xe của Ducati. Tại sao lại như vậy? Những chiếc xe Ducati lúc nào cũng nổi tiếng với việc tăng tốc rất là mạnh khi mà thoát cua, và trước khi mà hai khúc cua 2A và 2B được ban tổ chức đưa thêm vào, nắn lại thành một cái chicane, một cái chỗ giảm tốc á, thì trường đua Red Bull Ring là nơi thi thố của những con thú tốc độ, những chiếc Desmo GP với những chiếc xe MotoGP khác. Lúc nào thì những chiếc GP cũng thắng thế. Đó là lý do tại sao mà chiếc Desmo GP của Ducati rất là phù hợp ở Red Bull Ring, với những cái khúc cua gắt đòi hỏi phải tăng tốc rất là nhanh ra khỏi khúc cua. Và nếu một chiếc xe nào mà tăng tốc nhận là Ducati Desmo GP mà nhận là thứ hai thì không ai dám nhận là chủ nhật cả. Cho nên anh em cũng hiểu được là chiến thắng coi như là nằm trong túi của Ducati. Cho dù đó là chiếc GP24 hay là chiếc GP25 thì ngày hôm qua thì đã diễn ra cuộc đua sprint rồi, xíu nữa mình sẽ nói. Nhưng mà ngày hôm nay cuộc đua chính á, thì chiến thắng chắc chắn sẽ là một chiếc xe Ducati. Mình tin chắc là như vậy. Khi mà bước vào cuộc đua ở Red Bull Ring á, thì Francesco Bagnaia đang có thành tích rất là tốt ở sân đua này. Theo mình nhớ là có 4 chiến thắng liên tiếp ở đây. Nhưng mà năm nay thì có vẻ như là gió đã xoay chiều, gió đã đổi chiều với tay đua người Ý. Ngày hôm qua là một ví dụ như vậy. Trong khi đó thì Marc Marquez vẫn đang trên đường giành lấy chức vô địch của mình. Bây giờ anh không còn nghĩ đến chuyện là sẽ giành chiến thắng hay là này kia nữa. Đại khái là những cuộc đua trước đây á, thì các bạn thấy là Marc Marquez cố gắng là giành nhiều điểm số nhất có thể. Và bây giờ thì Marc Marquez đã chuyển mục tiêu rồi. Đó là mình sẽ cố gắng hoàn thành những cuộc đua này để mà thâu tóm chức vô địch càng sớm càng tốt. Nếu có cơ hội thì Marc Marquez vẫn sẽ lao lên giành chiến thắng. Tại vì Red Bull Ring chưa bao giờ Marc Marquez giành chiến thắng ở đây cả. Nhưng mà năm nay là năm mà Marc Marquez hoàn toàn có thể thay đổi điều đó. Những cái sân đua trong sự nghiệp của mình thì Marc Marquez đều có một lần hoặc 2 lần hoặc là nhiều lần giành chiến thắng. Nhưng mà Red Bull Ring vẫn là một bài toán rất khó. Mình nhớ là trường đua Lusail thì Marc Marquez cũng chưa từng giành chiến thắng. Đầu năm nay giành chiến thắng rồi đúng không anh em? Mình không nhớ rõ lắm, anh em có thể bình luận vào trong phần video này nha. Nhưng mà năm nay thì ở Red Bull Ring, Marc Marquez sẽ có cơ hội để mà chấm dứt cơn khát từ 2014 cho đến bây giờ, 11 năm chờ đợi thì cũng xứng đáng để chờ đợi. Và Marc Marquez hoàn toàn có cơ sở để mà làm được điều đó. Bằng chứng là ngày hôm qua cuộc đua sprint đã cho thấy điều đó. Một pha đề ba rất là tốt, và sau đó thì anh cứ bám sát người em trai của mình, và chỉ còn mấy vòng đua nữa thôi
thì anh đã bắt đầu tăng tốc và vượt qua. Điều quan trọng là Marc Marquez có thể chạy rất tốt với lốp đã mòn. Những tay đua khác thì khi mà lốp đã mòn rồi thì coi như là thành tích chạy vòng tự động nó sẽ giảm xuống automatically. Nhưng mà với Marc Marquez thì anh có thể giữ nhịp đua của mình rất tốt với những used tires. Có thể là Marc Marquez gặp khó khăn một chút với lốp mới, lúc đầu nó chưa có đủ nhiệt độ, nó chưa có đủ độ bám thì Marquez cố gắng là duy trì khoảng cách thật là gần với những tay đua ở nhóm trên, nhưng mà khi chỉ còn khoảng 4-5 vòng nữa thì không ai có thể vượt mặt Marc Marquez trong những hoàn cảnh như thế cả. Một lần nữa chúng ta thấy là Marc Marquez là ông vua của những cuộc đua sprint. Với chiến thắng sprint ngày hôm qua thì Marc Marquez đã có 12 trên 13 chiến thắng sprint mùa giải năm nay, một con số thật là phi thường. Xứng danh là ông vua của những cuộc đua sprint. Nó không đến từ sự bùng nổ của Marc Marquez giống như là cách chạy của Jorge Martin. Jorge Martin kiểu như là ào ào thác đổ ra sân là cứ hết gai hết số, nhưng mà Marc Marquez giờ đây đã có nhiều quân bài hơn để mà tính toán, chứ không phải là kiểu như ngày xưa nữa. Cộng với một chiếc xe rất là thiện chiến, có thời gian ăn ngủ với nó thì bây giờ không ai có thể đánh bại được combo GP25 và Marc Marquez cả. Alex Marquez đã thi đấu rất hay. Mình xin nói luôn là anh em đừng có trách Alex Marquez làm gì. Đối với một tay đua tài năng kém thua người anh của mình, rồi chạy một chiếc xe cũng kém hiệu năng hơn so với chiếc GP25, thì những gì mà Alex Marquez làm được từ đầu mùa giải đến bây giờ là một điều rất đáng khen ngợi. Anh em phải dành những lời khen cho Alex Marquez. Nếu chúng ta công tâm, chúng ta thấy là tại sao ông Alex Marquez này ổng chạy mà ở cái chặng trước ổng té rồi ổng để khoảng cách lớn quá như vậy. Nhiệm vụ giành chức vô địch không đè nặng trên vai của những tay đua hay là đội đua vệ tinh, mà nằm trên vai của những tay đua chạy những chiếc xe factory spec, những tay đua mà chạy những chiếc xe của nhà máy á, như là Fabio Di Gian Antonio hay là Francesco Bagnaia. Thì đó là những tay đua cần phải chiến đấu với Marc Marquez chứ không phải là Alex. Alex đã thi đấu tuyệt vời từ đầu mùa giải đến bây giờ, và vị trí thứ 2 ở trên bảng xếp hạng chính là minh chứng cho nỗ lực đó. Và mình thấy là nhiều anh em cứ buông lời chê trách Alex, nhưng mà thực ra nếu chúng ta công tâm hơn, chúng ta nhìn một cách rõ ràng hơn, bao quát hơn, chúng ta thấy là Alex thi đấu như vậy là đã quá hay rồi. Alex cũng thừa nhận là Marc Marquez có một cái gì đó hơn, có một cái gì đó ẩn giấu, hoặc là có một cái phép màu gì đó, có bí mật gì đó, hoặc là có những cái quân bài mà Alex Marquez không biết được. Nhưng mà tự chung lại thì Marc Marquez vẫn trên tầm so với Alex Marquez. Xét về cái cạnh tài năng, về chiếc xe, về sự hỗ trợ của Ducati thì Marc Marquez hơn hẳn. Bagnaia thì vẫn tiếp tục kém may mắn trong việc quay trở lại với phong độ như mùa giải trước. Thực sự thì mùa giải này coi như là đã xong rồi với Bagnaia. Vị trí tốt nhất mà Bagnaia có thể cạnh tranh từ đây cho đến cuối mùa giải đó là vị trí thứ 2. Và nếu mà thi đấu chỉnh mãn hoặc là thi đấu như thế này thì tất nhiên là rất khó để mà đánh bại Alex Marquez. Lý do cho cái vụ mà Bagnaia bị đề ba không tốt ngày hôm qua thì nó có nhiều yếu tố lắm, liên quan đến lốp xe của Michelin, rồi liên quan đến mặt đường ở Red Bull Ring, rồi đến cái sự thiếu tự tin của Bagnaia khi mà phát hiện ra vấn đề ở trên xe ngay trong cái vòng chạy warm up này kia, hoặc là cái vòng buổi sáng á, thì Bagnaia đã thấy là chiếc xe nó có cái độ bám rất là lạ thường ở bánh sau. Nhưng mà thay vì đừng nghĩ về cái chuyện đó thì Bagnaia lại nghĩ quá nhiều, và điều đó ảnh hưởng đến cái tâm lý, cái mindset của Bagnaia trong việc thi đấu cuộc đua sprint. Mặc dù là xuất phát ở hàng đầu tiên, nhưng mà Bagnaia cũng không có thể nào tận dụng được những lợi thế mà mình có. Trong khi đó thì anh em thấy là Fermin Adewe cũng có pha trượt bánh như là Bagnaia, nhưng mà tay đua người Tây Ban Nha đã cố gắng là về đích ở vị trí thứ 6. Sau trước đó thì bị
tuột xuống vị trí thứ 9, thứ 10 gì đó và cố gắng về đích ở vị trí thứ 6. Đó là một cái nỗ lực rất đáng khen, tại vì anh nói là bây giờ tôi biết là chuyện đó nó sẽ xảy ra, nhưng mà tôi cố gắng là không có nghĩ về nó và tôi tập trung chạy thật là ổn định. Nhưng mà bác Na lại không làm được điều đó. Đó là lý do, không phải là lý do mà đó là tổng hợp nhiều lý do, lý giải cho việc là bác Na có một ngày thứ bảy không được như ý. Hôm nay thì bác Na sẽ có cơ hội làm lại, nhưng mà với tình hình này thì anh em nhà market sẽ tiếp tục là hai vị trí ở trên đỉnh của podium. Rồi anh em thấy anh em nhà market thi đấu như thế nào và dự đoán tay đua nào sẽ giành chiến thắng trong cuộc đua chính ngày hôm nay thì hãy để vào trong phần bình luận của video này nha. Cảm ơn anh em rất là nhiều và chúc anh em ngày chủ nhật vui vẻ.